Hi, I'm Jack TD hay mọi người vẫn gọi mình là Tài Độ kia ở Việt Nam. Đây là video đầu tiên của mình trên kênh này và mình sẽ nói về chuyến bay 20 tiếng mà mình lần đầu nhập cảnh đến Mỹ, đến Los Angeles. Mọi người kiên nhẫn xem tới hết nha. Thì máy bay cất cánh vào lúc 1 giờ sáng, nhưng mà mình thì mình hẹn bạn bè ra từ khá sớm, là khoảng 8 giờ rưỡi 9 giờ, để mọi người chia tay xong thì không phải đi về quá khuya. Mình thì từng tưởng tượng khá là nhiều về cái cảnh này rồi, nhưng mà cái thực tế thì nó không có giống người ta, cũng không có khóc lóc bệnh rịnh gì hết trơn á. Chắc là do trước đó là mình đã có rất là nhiều buổi farewell hàng với tâm sự dặn dò rồi, cho nên là ra chỉ để gặp gỡ lần cuối thôi. Và mình cũng nghĩ là do mọi người cảm thấy là không có quá lo lắng cho sự thích nghi của mình ở Mỹ. Thì này là mình vừa mới ký gửi hành lý xong và lấy vé nè. Mình xui là bị thoát vị địa đệm 5 ngày trước chuyến bay. Bạn tiếp viên thấy mình trên hành lý không nổi, cho nên là ngoài hành lý ký gửi cho mình gửi luôn hành lý xách tay free để đỡ phải xách, cho nên mình khá là thong thả. Máy bay cất cánh khoảng 1 tiếng rưỡi sau là đã có lên món ăn khuya. Có món chính, bánh mì quét bơ, salad trái cây. Bên trong món chính thì có món gà hầm khoai tây gì đó. Nói chung là mình cũng dễ ăn nên mình ăn cũng ổn và no. Chuyến đầu tiên thì mình quá cảnh ở Đài Bắc, bay khoảng 3 tiếng rưỡi là tới. Trời cũng sáng sáng rồi nè. Đài Bắc thì nhanh hơn Việt Nam mình 1 tiếng. Mình nằm nhắm mắt thôi chứ cũng khó ngủ. Thêm cái lưng nó hành mà phải ngồi ghế lâu nên rất là khó chịu. Đang đi với cái tinh thần ăn máu sang đất nước mới mà bị cuộc sống đi đứng khó khăn, mà còn chưa kịp chữa trị mà phải đi liền như vậy, cho nên là mình cũng rất là hoang mang. Kiểu như qua đó mà chưa có bảo hiểm rồi chưa có bệnh chắc là trả nợ cả đời luôn á. Mà thiệt ra là chỉ có lo sức khỏe vậy thôi, chứ mình cũng không thấy buồn vì xa Việt Nam. Kiểu 28 tuổi rồi bắt đầu lại thì cũng hơi thách thức, nhưng mà mình thì mình muốn vậy, để bữa nào có dịp sẽ làm tiếp video để nói tại sao mình lại sang Mỹ định cư. Tới sân bay Đài Bắc rồi nè. Lúc này là 6 giờ sáng ở đây. Mình thì cũng hơi mệt rồi đó. Nói chung là đi một đoạn đường khá dài nữa, qua một lần máy quét nữa mới tới được cái chỗ ra sân bay để chuyến tiếp theo. Mình sẽ phải kiếm cái cửa khởi hành chặng thứ hai. Người Việt Nam đi nhiều nên có tiếng Việt luôn nè. Hành lý thì là vì chuyến tiếp theo cũng bay hãng Eva, cho nên là nó tự động chuyển luôn. Mà mình nghe tiếp viên đọc là EVA chứ không phải là Eva. Hello, thì mình vừa mới qua được cái cổng transfer của Đài Bắc. Cổng tiếp theo của mình là ở C5. Lúc này là vừa đau cái lưng mà phải đi quá xa mà còn vừa ngại nữa. Cầm cái máy quay vòng vòng nhức cái đầu luôn. Bây giờ điện thoại của mình còn có 10% hoặc hết pin, nên là mình đang cố gắng kiếm cái chỗ mà vừa có ngồi vừa có sạc. Wow, cái mall ở đây cũng lớn với đẹp lắm, bán đủ hết trơn á. Là mình nhớ tới mấy cái mall khi đi ở Singapore, mà lâu lắm rồi mình cũng không đi ra nước ngoài, từ cuối năm 2019 rồi xong cái dính dịch, xong cái hết dịch thì thấy là sắp đi Mỹ rồi, cho nên cũng không có muốn đi đâu khác hết. Khúc này là bắt đầu khờ khờ nói cùng nói điên rồi nè. Để mình nói chuyện khác thì mình chọn bay Eva, mà mình nghĩ là chắc nhiều người khi sang Mỹ cũng chọn hãng này, tại vì thấy nó thuộc top rẻ, mà mình bay thì mình thấy bay ổn thiệt, với lại nó cũng rất là đúng khít thời gian, không có bị trễ hay là đi sớm gì hết. Mình mua vé là từ hồi giữa tháng 9 thì phải, trước khoảng 1 tháng mà giá vé của mình lúc đấy là mua 14 triệu, khoảng 14 triệu. Rồi mình kiếm thấy cái chỗ cổng C5 rồi nè. Bây giờ mình sẽ đợi ở đây và sạc pin cỡ 4 tiếng sau là 10 giờ thì lên máy bay để tới sân bay LA. Nói chung là mình đợi 4 tiếng thì thấy cũng lẹ lắm, tại nằm ngủ luôn á. Có thấy nhiều người mà đợi cả 10 mấy tiếng nữa kìa. Đi máy bay thì mình hay chọn ngồi bên cạnh cửa sổ, tại không thích bị kẹp giữa, và còn có một bên để tựa người nữa, với kiểu mình bị sợ mấy cái không gian hẹp á, có cái đường nhìn ra bên ngoài nên đỡ ngộp hơn. Máy bay này thì lớn hơn cái máy bay trung chuyển hồi nãy. Tiếp tục bay cỡ 1 tiếng là tiếp viên đưa lên bữa ăn thứ hai, thì bữa này có thêm bánh ngọt nè, món chính thì mình chọn cơm xào bò. Xem phim nhiều nên mình cũng hay tưởng tượng lên máy bay sẽ có bạn nào đó ngồi kế bên rồi nói chuyện suốt cả chuyến rồi đó, nhưng mà không có mọi người. Mình ngồi kế thằng nhóc nào mà không biết nói là người gì, nhưng mà thấy thì dùng chữ tàu, và mình cũng không giao tiếp gì suốt 12 tiếng bay luôn. Ngủ chập chờn không có sao, cho nên mình cũng xem hết được một cái phim đó là No Hard Feeling. Thì bây giờ là tới cái bữa thứ ba nè. Bữa này dịu hơn nè, có bánh nè, có da ua, mứt dâu, trái cây, và bên trong là xúc xích xông khói với khoai tây hầm. Là bây giờ đã bay được 9 tiếng rồi đó mọi người.
Lúc mà thấy bật mấy cái video hướng dẫn nhập cảnh này lên là mình thấy tới Mỹ thiệt rồi đó. Nhiều khi á, tĩnh tâm lại mình cũng chưa tin là cuối cùng mình cũng đã qua tới được đây nữa. Lúc này là cái bản mặt rồi tóc tai của mình thấy ghê rồi. Máy bay đáp á, là cỡ 7 giờ sáng. Nên bây giờ này là đang tầm bình minh khoảng 5 rưỡi 6 giờ. Cái khoảnh khắc mà nhìn từ trên cao xuống đây cũng bồi hồi lắm. Chắc ai cũng biết á, là cái thời gian mà đợi tới ngày phỏng vấn qua Mỹ nó rất là lâu. Mà mấy người mà làm giấy tờ định cư như mình sẽ hiểu rõ hơn là nó lâu tới cái mức độ nào. Cho nên á, nhìn từ đây xuống thấy kiểu tự xao xuyến trong lòng. Kiểu trời ơi, cuối cùng là cũng tới được cái giây phút này. Thật ra là mình đã có thể đi sớm hơn rồi nếu như mà không dính khoảng 3 năm dịch vừa rồi. Cho nên là, nhưng mà 3 năm thực sự là nó cũng có rất là nhiều thứ thay đổi. Những bước chân đầu tiên xuống tới Hoa Kỳ mà hơi bị đau lưng nè. Đây là sân bay LAX của Los Angeles, sân bay lớn nhất nước Mỹ. Thì cái đoạn đi bộ vào tới hải quan cũng xa lắm nha. Mình muốn kiệt quệ rồi đó. Tới thì mình nhắn tin và gọi điện cho ba với mẹ, rồi nhắn cho mấy đứa bạn liền. Mình đang đi kiếm cái lá cờ bự bự mà thấy ai tới sân bay này cũng chụp để check-in. Làm thủ tục thì cũng nhanh. Nghe tới cái đoạn cảnh sát nói Welcome to the US là thấy khỏe rồi. Ai qua đây định cư thì nhớ lúc này thì họ sẽ hỏi lại để mình confirm cái địa chỉ mà họ gửi thẻ xanh với lại số security number về cho mình. Lúc lấy hành lý thì do mình không rinh nổi, mình có nhờ nhân viên sân bay rinh hộ thì họ cũng rất là nhiệt tình giúp. Và sau đó mình đẩy xe ra ngoài thì ra đây mình mới gọi cho bạn mình là Vi tới đón. Ban đầu nhắm là 10 giờ mới xong lận. Buổi sáng 8 giờ ngay giờ đi làm nên phải kẹt xe chút xíu. Hẹn 10 giờ bây giờ tới sớm hơn. Làm thủ tục cũng sớm hơn. Bây giờ là vừa khờ mà vừa chậm là hết biết nói gì, là hết biết suy nghĩ gì luôn rồi đó. Mình ngồi đợi đây cỡ 30 phút à. Nay có Jason là người yêu của nhỏ bạn mình tới chở nữa. Cả hai đang chở mình về chỗ để nhận phòng. Cảnh ở Los Angeles cuối cùng cũng đã tận mắt nhìn thấy và quay nè mọi người. Mình khoái mấy cái cây này lắm, kêu là palm tree thì phải. Chỗ đầu tiên mà hai ông bà chở mình tới là khu Little Sài Gòn để mua cà phê sữa Việt Nam uống. Sau đó thì đi qua Target nè, rồi đi qua IKEA để mua đồ. Mua mấy đồ linh tinh để mình dùng trong mấy ngày đầu thôi. Mà mua cái gì cũng trả tiền lại thì không có lấy. Cái thấy tình bạn, tình đồng hương đồ cũng mặn mà dữ lắm. Rồi, vậy đó, mình dừng video đầu tiên của mình ở đây nha. Hy vọng là không quá nhạt nhẽo với ai đang xem tới đây. Nhớ like và lại subscribe lấy hương lấy hoa cho mình có hứng thú làm tiếp video sau nữa nha. Mọi người cũng có thể đóng góp cho video đầu tiên của mình và gợi ý chủ đề tiếp theo để mình làm ở dưới phần bình luận nè. Vậy nha, bye bye.